Vợ chồng em làm công nhân em không có tiền. Ba mẹ em cho em được cái nền nhà. Em về quê em bán cái nhà em lo cho vợ em. Mà giờ hết tiền rồi. Bác sĩ kêu là vợ em chết nửa não rồi. Giờ em không có nhà cửa chứ. Em nhờ nhà mẹ vợ em để chở vợ em về đây nằm để chờ.